Xin chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Bếp Củi TV. Hôm nay hai mẹ con mình vào bếp và xin giới thiệu các bạn một món truyền thống nổi tiếng của người miền Trung. Đó là món mì Quảng tôm sườn non. Mì Quảng tôm sườn non sẽ bao gồm những nguyên liệu chính như sau. Ở đây mình có 600g sườn non, 250g tôm. Ở đây là tôm lột nha mọi người. Ở đây là 10 quả trứng cút và 50g đậu phụng sống, lát mình rang. Ở đây là dầu điều. Cái hột điều là mình phi dầu ra để mình sẵn để lát mình ướp với thịt nhá. Đây là nửa ký mì Quảng và hành củ băm. Một ít nén, mình gọi củ nén, người Trung mình gọi củ nén thì người ta đây là gọi củ nén. Mình băm mình giã ra để mình ướp với thịt cho nó thơm nhá. Rồi cái tiếp là rau thì là rau muống, rau chuối, xà lách, giá, rau thơm thì rau quế, rau húng cây và rau tía tô. Ở đây mình có hành với lại một quả ớt nữa. Và cuối cùng là dĩa này là dĩa bánh tráng nhá. Bánh tráng để lát nữa là mình ăn với mì đó, mì Quảng đó nhá. Rồi bắt đầu mình bắt một cái nồi nước. Bắt đầu nước sôi là mình trần cái sườn non này đi ha. Khi mình trần sườn non này thì mình cho một tí xíu muối nhé. Mình trần ra để cho cái nhớt ở trong cái xương này mọi người nhìn thấy không? Cho cái nước mình nó hơi lăn tăn là mình gắp ra nhé. Để cho cái xương mình nó sạch này. Đây là sườn non cũng là thuộc loại xương đó. Nên gì mình trần cho nó kỹ chút xíu ha. Lát mình nấu cái thịt mình ăn nó không bị hôi nhé. Rồi, như vậy là cái nước của mình nó lăn tăn sôi rồi thì mình tắt bếp đấy ha. Rồi mình gắp xương ra đây để mình đi rửa lại nhé. Vừa rồi hai clip mì Quảng mình chia sẻ cho mọi người là đều là mì Quảng gà hết. Hôm nay là mình chia sẻ cho mọi người mì Quảng sườn non. Trước đó là mình đã rửa nước muối rồi, sau rồi mình trần xương sạch rồi, mình rửa sạch rồi, bây giờ mình cho vào thau để mình ướp ha. Ướp thịt ha. Bây giờ mình ướp nha. Đầu tiên là mình cho một muỗng bột nêm. Ở đây là một muỗng canh nhé. Muỗng canh bột nêm nhé. Cái tiếp là mình cũng cho một muỗng canh đường cát và tiêu, một muỗng cà phê tiêu nhé. Mình cho một tí xíu muối và một muỗng canh nước mắm nhé. Rồi ở đây là hành băm, mình cho một nửa hành băm nhé. Hành mình băm ra với là một nửa củ nén đó, mình cho một nửa vào đây mình ướp ha cho thơm ha. Còn một nửa này để lát nữa mình phi ha. Cái này là hột điều mình phi ra dầu điều thành ra mình gọi là cái dầu màu điều đó ha. Mình cho vào đây. Ở đây có 2 muỗng canh, mình cho vào hết luôn nhé. Cái dầu điều này á, là mình ướp cho vừa phần nó thơm mà vừa phần nó tạo cho cái thịt mình nó lên cái màu cho đẹp và nấu cái nồi của mình nó hấp dẫn nhá. Dầu điều rất là thơm nha mọi người. Nhìn cái xương thịt của mình nó ướp nó nhìn nó cũng đẹp nữa. Đó, mọi người nhìn thấy ngon không? Thơm mùi ném lắm. Dầu điều này khi mình phi lên nó cũng nghe thơm mùi điều, mùi dầu á, nó cũng thơm lắm. Như vậy là mình ướp 20 phút hoặc nửa tiếng nhá. Nếu mà mình không vội ăn sớm thì mình ướp càng lâu càng tốt để cho cái thịt xương này nó thấm á. Lúc mà mình nấu là ăn nó ngon, nó thấm ăn cái miếng thịt của mình nó ngon hơn nhé. Cái đợt trước á, cái clip trước là tôm á, là mình lột vỏ hết và đuôi mình cũng lột luôn, nhưng mà đợt này là mình mua trúng cái tôm lột nó ngon lắm nha mọi người. Bây giờ mình cứ để vậy luôn, đuôi mình để vậy, lát nữa mình ăn xong mình ăn rồi mình bỏ cái này cũng được, nhưng mà mình lột ra thì nó ra hết thì cũng cái tôm mình nhé. Rồi mình cho một tí hành vào đây. Tôm là mình chỉ ướp sơ để lát nữa mình xào lên cho nó thơm á, cho nó khỏi tanh nhá. Một muỗng cà phê bột nêm nhé. Và một tí tiêu. Tí xíu nước mắm thôi nhé. Bây giờ mình cũng ướp 20 phút giống như là cái nồi sườn non của mình vậy nhé. Mình ướp riêng rồi lát nữa mình lại xào riêng cho cái tôm mình nó chín và nó không có bị tanh nhé. Xong rồi mình mới cho vào cái nồi mì của mình.
Rồi, mình ướp đây một bên đây, mình để bên đây. Rồi cái tiếp là mình bắt một nồi nước sôi, cái nồi nhỏ nhỏ, mình đổ với ít nước ha. Chờ nước sôi bắt đầu mình luộc trứng cút nha. Ở đây mình có 10 quả trứng cút này. Bây giờ mình cho vào mình luộc nhá. Mình cho nó chừng 1 phút thôi nhá. Vì trứng cút nó mau chín á. Rồi như vậy là mình tắt được rồi nhá. Mình bắt cái chảo ha. Mình cho một tí xíu muối vào đây. Là mình rang đậu phộng nhá. Khi chảo nóng mình cho muối vô, mà chảo nóng rồi là mình cho đậu phộng vô ha. Mình mua đậu sống về mình rang á, là khi mình ăn á, cái hột đậu mình nó béo mà nó thơm ngon hơn ha. Chứ mình đừng có mua cái đậu người ta rang sẵn ngoài chợ về, người ta nhiều lúc người ta để lâu á, mình sợ nó hôi dầu á, nên gì mình mua mình rang sẵn này nó ngon. Mình cho tí xíu muối mình rang á, là để cho cái đậu mình nó đừng có cháy nha, chứ mình rang không đậu dễ cháy lắm. Đó, đậu mình gần được rồi, mọi người nhìn thấy cái đậu mình nó nổ mà nó hơi vàng vàng lên là mình tắt bếp nhá. Khi mình tắt bếp rồi nhưng mà đậu nó vẫn là cái chảo của mình vẫn còn nóng nha. Rồi bây giờ mình tắt bếp nha. Rồi bây giờ mình cho tí dầu vào đây ha, cho cái chảo nó khô này. Xong mình cho tí xíu dầu nhá, để mình xào cái tôm này này. Trước khi mình cho vào nồi mì Quảng là mình xào tôm này cho nó tôm nó chín, cho cái tôm mình nó không có bị tanh nhé. Mình cho tí xíu hành băm vào đây. Rồi hành mình thơm rồi ha, nó vàng thơm rồi, bắt đầu mình cho tôm vào nhé. Rồi mình đảo, mình trộn tôm, mình xào tôm này cho nó chín tôm nhé. Rồi cái tôm màu đẹp không? Đó, tôm này là hôm nay mình đi chợ mình hay mình gặp cái tôm lột, ít gặp tôm lột này lắm. Đó, mà nhìn thấy cái tôm ngon không? Tôm to lắm mà bứt cái đầu là thấy nó nhỏ gọn lại. Mình xào cho con tôm này nó thấm, lát là mình ăn cái tôm mình nó thấm trong cái con tôm này ăn nó ngon ha. Chứ tôm mà mình chỉ ướp rồi mình cho, hoặc là mình luộc rồi mình cho vô nồi mì Quảng là cái tôm mình nó ăn nó lạt nhất à. Nên vì mình vừa ướp rồi mình vừa xào lên nữa. Mình xào này cho cái tôm mình nó không tanh mà nó ăn nó thấm nó ngon này. Đấy, vậy tôm này mình mua con tôm nó to quá, dày á, mình xào cho kỹ tí xíu nhé. Rồi như vậy là tôm mình đã thấm mà cũng đã gần chín rồi ha. Lát nữa mình cho vào nồi mì Quảng nha. Rồi bây giờ mình bắt một cái nồi ha, mình cho tí xíu dầu nữa nhá. Tí xíu dầu nữa. Ở đây còn ít hành băm với lại ít ném á, ném mình giã ra, giờ mình cho vào đây hết luôn. Mình xào để cho nó thơm. Mình ném xào thơm ghê. Xào cho nó thơm rồi bắt đầu nó vàng, nó bắt đầu. Sau khi xương mình đã ướp được 20 phút rồi, bây giờ mình cho vô ha. Mình cho vô mình xào, mình đảo cho cái sườn non của mình nó săn lại ha. Cho cái thịt mình nó săn mà nó thấm á. Lát mình nấu ăn là cái miếng thịt nó thơm mà nó thấm mà ăn nó thơm nữa nhá. Mọi người nhìn thấy cái sườn non của mình ngon không? Ướp nhìn thấy cái màu cũng hấp dẫn ha. Đó là nhờ có cái màu dầu điều đó. Cho vào đây nhìn thấy cái thịt của mình nó tạo cái độ màu lên nó đẹp mà nó thơm lắm. Cái mùi dầu điều cũng thơm ghê á. Cộng lại với ném của mình nữa. Ném mình vừa ướp mình vừa xào mình vừa phi lên á, nó thơm lắm. Cái món mì Quảng này vậy chứ nhất rất nhiều người ghiền ăn luôn. Nhiều người ta chưa biết, khi ta ăn rồi là ta ghiền luôn. Rất là dễ ăn nha mọi người. Rồi mình đảo cho cái thịt mình thêm một tí xíu nữa cho nó săn lên ha. Đó, cái thịt mình này nó săn lên đẹp chưa. Cái sườn non này mình nấu mì Quảng thì mình chặt cho hơi to to một chút xíu, để mình lúc mình gắp ra cái tô mình ăn cho nó, thì cái tô mình nó đẹp mà mình thấy nó ngon ha. Mình chặt nhỏ quá ăn nó hùn quá. Rồi như vậy là xương của mình sườn non của mình nó đã săn rồi này mọi người. Bây giờ mình đổ nước vào ha.
Ở đây là mình có 1 lít nước nha. Bây giờ mình đổ vào đây nhé. Ở đây có cái thau này, mình còn một tí hành trong này, hành ném gì trong này mình tráng vào đây ha. Mình đổ vào đây cho nó. Đó. Bây giờ hiện giờ là mình đổ 1 lít nước nhá. Mình nấu cho khi mà cái xương của mình á, nếu nó rạc nó chín á, sườn non của mình nó cũng hơi già đấy mọi người, mình nấu hơi kỹ tí xíu nhá. Nhìn cái sườn nó to này. Đó, bây giờ mình để nắp lại, mình nấu cho nó sôi, cho nó riu riu răm răm từ bắt đầu cái xương mình chín ha. Mình có thiếu nước thì mình châm thêm nhé. Rồi như vậy là mình bắt một cái nồi ha, một cái nồi nước để mình trụng mì ha, trụng cho cái mì mình nó nóng mà nó mềm mì mình ăn ha. Mình chỉ trụng vại thôi, mình cho nước nó lăn tăn tí xíu thôi chứ mình không cần phải để đợi nó chín nữa nhá, vì cái mì nó đã chín sẵn rồi. Bây giờ mình tắt bếp, mình vớt mì ra nhé. Mình dùng một cái rổ này này cho nước nó róc ra, mình vớt mì ra nhé. Rồi như vậy là cái sườn non của mình cũng đã được 15-20 phút rồi ha. Và mình coi thử nó chín chưa nhé. Đó, nhìn nó cũng mềm này này. Nhưng mình cho thêm 5 phút nó đi, cho nó kỹ chút xíu nha. Bây giờ mình cho tôm vào luôn nhé. Cho tôm vào đây này. Trứng cút mình cũng cho vào luôn nhé. Trứng cút thì mình bóc ngon lành không. Bây giờ mình cho vào đây luôn ha, để cho nó thấm luôn nhé. Ôi nhìn hấp dẫn không, nhìn mấy con tôm này, tôm nó vàng đẹp ha, nó nổi lên ghê chưa. Bây giờ mình nêm ha, mình nêm nắm lại coi ha. Hồi nãy là mình chỉ nêm vừa vừa để mình nấu xong rồi bắt đầu gần chín mình lại nêm lại thêm một lần nữa nhé. Giờ mình nêm lại coi vừa chưa, cũng gần vừa rồi, nhưng mà mình ai ăn lạt hay ăn mặn gì thì tùy theo sở thích của mọi người nhé, khẩu vị của mọi người ăn thích ăn mặn hay là ăn lạt thì nêm nắm lại. Còn như mình là mình nấu lúc nào cái mì Quảng mình cũng phải cho nó sắp mặn mặn tí xíu, đậm đậm tí xíu, chứ không thì nó lạt quá thì ăn nó không ngon ha. Bây giờ mình cho thêm 1 muỗng cà phê bột nêm, cái muỗng này nhỏ đi rồi, và thêm 1 muỗng cà phê đường nữa nhé. Rồi 1 muỗng cà phê nước mắm nữa. Rồi bây giờ mình cho thêm tí xíu nước nữa ha. Nó có bọt đó thì mình vớt ra nhé. Như vậy là mình nấu chừng 1 lít 2 nước là được rồi ha. Tại vì cái mì Quảng này không phải như là nồi hủ tiếu và bún riêu mà mình nấu 2 lít hoặc là nhiều. Là tại vì là cái mì Quảng là mình cho nước ít thôi. Còn như mọi người mà thích ăn nước nhiều như là mình đi bán vậy là thì người ta lại thích ăn nước nhiều thì mình lại cho thêm nước nhiều ha. Còn như mình thì mình chia sẻ với mọi người là đúng theo cái cách của mình nấu truyền thống của mình ở ngoài Trung, miền Trung thì là nấu như vậy thôi nhé. Bắt đầu mình nêm nắm lại thêm một lần nữa nhé. Trời, như vậy là ngon rồi mọi người. Như mình nấu thì ngon rồi, nhưng mà mọi người có thể là nêm nếm theo khẩu vị của mọi người nhé. Này, nhìn mọi người nhìn thấy này, con tôm mình này, ồ trời ơi, tôm này nên cái màu vàng đẹp chưa. Tôm là tôm lột đó, nhưng cái vỏ nó mềm lắm. Và như vậy là cái nồi mì Quảng của mình đã chín rồi nha. Bây giờ mình múc ra tô, mình mời mọi người ăn cùng mẹ con nhà mình nha. Như vậy là món mì Quảng sườn non tôm của mẹ mình đã hoàn thành rồi nha các bạn. Mời mọi người cùng ăn với hai mẹ con mình nha. Bây giờ mình vắt chân trước ha. Vắt đây mấy chân này. Tô hấp dẫn không? Đẹp không các bạn? Nhìn rất là đẹp các bạn ha. Màu sắc, có trứng, có thịt, có tôm. Đẹp chưa? Nè các bạn xem gần trước nè. Trời, cái màu sắc như này mà. Sườn non nhìn thấy ngon ha. Hèn gì cái món này là được yêu thích ha. Nổi tiếng của người miền Trung cũng là hợp lý thôi. Ok. Bây giờ ngửi thấy rất là thơm bạn. Bây giờ ăn liền ha. Rồi bây giờ trộn cho đều đi con. Mà mới vắt chân xong đó. Bạn là nhìn này. Màu mì đã. Mì nè. Mì Quảng ha. Bây giờ thì cọng mì này nó cũng rất là phổ biến các bạn. Nếu các bạn ở siêu thị thì cũng có ha. Thậm chí là mua siêu thị cũng có những loại khô đó, mình về mình có thể trụng lại thì nó sẽ ra cái cọng mì Quảng thôi. Hoặc là mình đi vào các chợ mình tìm cũng có đó các bạn. Tại vì món mì Quảng thì giờ rất là nổi tiếng rồi. Nó có loại màu vàng vàng á, tùy vào mình, có loại màu vàng, màu trắng.
tùy vào cái sở thích của mình ha. Đi ăn thử cái cọng mì này. Ngoài ra một cái món mà các bạn biết là không thể nào thiếu khi mình ăn mì Quảng đó là bánh tráng. Bánh tráng rất là giỏi. Mà tùy các bạn ha, có những người thì họ sẽ thích ăn bánh phồng tôm thì cũng ngon thôi. Nói tới món mì Quảng luôn luôn cái vị đầu tiên mình nhớ là đậm đà. Nó khác với những cái hủ tiếu hay là phở đó, tại vì cái nước nó sẽ kiểu hơi sệt các bạn ha, không có nhiều nước như là những cái món khác. Để các bạn ăn với rau sống này, với bánh tráng rất là ngon. Chấm này đó, các bạn có thể chấm cái bánh mình giòn. Ăn miếng sườn non coi ha. Ngon hả? Ngon, mềm mại mà nó không bị bở, thịt vẫn có cái độ dai, ngon, thấm thía các bạn. Tôm ngon lắm này. Tôm đẹp không? Tôm này các bạn. Tôm là tôm lột đấy mọi người. Tôm lột. Mẹ mình nói là bình thường cũng khó tìm loại tôm này đúng không? Đúng rồi, ít có. Màu mẹ mình làm đẹp chưa? Ăn thử ha. Mời mọi người nha. Tôm ngọt. Ngon. Rất là thơm các bạn. Khi mà cắn vào con tôm á thì nước tôm nó chảy ra trong miệng mình á, thấy rất là ngon. Một cái lý do nữa mà mình rất thích ăn mì Quảng, các bạn biết lý do là sao không? Đó là bởi vì mì Quảng á nó có rất là nhiều phụ kiện. Mẹ mình á thì bán mì Quảng các bạn, và khi mà đi bán thì có nhiều người ở miền Nam này thì họ cũng hơi bỡ ngỡ, họ nói ủa bánh tráng này ăn với cái gì thì đó, nhưng mà những lần sau thì người ta thích đúng không? Đúng rồi. Ăn một tô mì Quảng này là đủ thứ món hết á, vừa thịt vừa tôm mà vừa trứng rau đầy đủ bánh tráng là gì là không bao giờ ngán nha mọi người. Và cái nước này nó có thêm một cái mùi đó là cái nén á, rất là đặc trưng các bạn của món miền Trung. Nếu mà miền Trung mà không có cái mùi nén này thì sự là cái món miền Trung nó cũng mất đi cái vị ngon ha. Mình đang ở miền Nam đó các bạn, mà vẫn có cái cọng mì Quảng này người ta vẫn bán thôi, các bạn đâu cần phải lo ha. Thậm chí là ném các bạn ra ngoài chợ tìm cũng có luôn. Ném thì có nơi gọi là nén, cũng có nơi gọi là hành tăm. Đấy, các bạn cứ hỏi mấy cái đó thì tùy vào mỗi nơi cái tiếng địa phương á người ta sẽ biết ha. Mình có thể cho nghệ vô cũng được, nhưng mà nhà mình lại không thích cho nghệ tươi hay nghệ khô, mình không thích nhá. Nghệ thì nó sẽ làm cho nó vàng đó, cho nó vàng thôi. Như đây thì mình lại cho cái dầu màu điều là vô là được rồi. Mình chúc các bạn vào bếp và thực hiện món mì Quảng sườn non thành công nhé. Các bạn nhớ nhấn nút đăng ký để ủng hộ hai mẹ con mình, để hai mẹ con mình có động lực làm tiếp những món ngon hơn, hấp dẫn hơn gửi đến các bạn trong thời gian sắp tới. Còn bây giờ xin chào các bạn, bye bye. Bye bye, xin chào mọi người nha.